cho tim anh thôi không lẻ loi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mộng mơ. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup. Ơi, cho anh cơ hội tìm hiểu em nha. Dạ. Yes, cuối cùng thì em cũng đồng ý rồi. Cho em xin lỗi, tại em công ngộ nên mới gãy. Không sao, trời sao anh lấy tóc mập cho bé nha. Gãy tốt lắm, mà được không á? Có bé là được hết. Và kể từ đó, tôi đã dần quen với cuộc sống có anh. Em ăn cơm đi rồi tí chơi nha. Dạ, em biết rồi, yêu anh. Giờ này anh ấy lạ lắm, không còn ngủ mình chơi game như trước nữa. Ôi kìa, mở không vào luôn. Mấy nay anh bị làm sao vậy? Em làm sai gì vậy? Bận tí thôi. Bé nhớ anh lắm luôn. Anh chơi với em vài trận nha. Anh có hẹn với bạn rồi. Nhưng mà em nhớ anh. Ủa, anh hai người quen nhau hả? Kèo này dễ quá nhanh bạn. Không ngờ cô vẫn ngu như ngày nào. Chuyện này là sao hả? Cũng chỉ là cái kèo nhỏ, đi chiều đùa cô thôi, cô bé à. Anh nói gì đi, không phải là sự thật đúng không anh? Chứ cô ngu gì vậy? Vậy, bao lần này anh nói với em, tất cả chỉ là giả dối thôi. Chứ cô nghĩ tôi yêu cô thật lòng mà. Em đã yêu anh nhiều như thế cơ mà. Thương em vẫn yêu, vẫn không thấm vãn một lời. Để rồi nhầm lấy hết những vết cắt khắc sâu vào trong tim này. Và hello anh em nha, thì hôm nay mình chỉ tạo giải mùa năm nha anh em. Bán on shot nha anh em, giải thì là 111 cây si nha. Còn mấy cái thằng đéo có trình mà chơi tập boss á, đang cấp linh nhạc. Vào đây bố mày tiếp, ok. Mở nè, vào đây mở. Tôi gà nhưng anh em tôi đông, nhận tất cả kèo solo quân đoàn 4v4, quân đoàn nào mạnh bơi hết vào đây. Giang ơi, cùng Giang. Dạ. Bây giờ anh em hát nhá. Em hát. Làm cục cưng hông bé ơi, anh cùng em tình tăng tính tình, về nhà anh là bé ơi, anh mà yêu là yêu hết mình, giờ làm sao để nói ra. Anh yêu thì em hát hay không? Có thể bỏ được, còn em thì không. Em ơi đừng khóc mong tôi cho mắt sẽ bắt em đi. Em ơi đừng lo, em ơi đừng cho tương lai vụt tắt. Dù trong màu mắt có chút tiếc nuối phía cuối chỉ vì em đâu để dài, em đâu để mãi để trái tim đau. Em yêu thật hay, thương hại anh tháng ngày nén đau buông bầu người. Em ơi yêu không giống thương hại chút nào. Yêu khác thương hại dẫn
Giờ thì em ơi hai ta phải chia đôi, mọi người một nơi chia cách hai phương trời, tìm hạnh phúc mới. Tại hai ta cố sắp nên như vậy, riêng mình đã hơi chẳng kết thúc ở đây. Nào biết đâu lương duyên, tình chốn xưa đồ lại thầm thương. Ngày nhớ đêm ôm mong, nàng lạnh cho phá rơi để kết đôi. Chàng tránh tiên xin lui về nương nhờ tự sửa đời chớ trêu tay ngay khi nghe tin chàng đi về nơi rất xa. Chàng buồn hóa tâm tư đau thương phá tâm bệnh trong lòng như khóc hoa. Quá khứ của tao thì mặc xem, nhưng không có nghĩa là tương lai của tao không bỏ. Cuộc đời này không khó, chỉ có con người với con người làm khó nhau thôi. Chữ tình đâu dễ mua. Đừng quay đi em hay nhìn lại, hay là em hết yêu anh. Đừng để cho anh phải nhớ mong em tìm đi. Hạnh phúc đó dù chỉ nhỏ nhoi nhưng anh vẫn mãi mang theo. Và anh biết em đã đổi thay. Đâu có tiếc rằng khi biết yêu một ai, anh ước trở thành được nghe đi cho em hit trong một like. Thâm nhập vào sau ký ức khiến em nhớ mãi. Dù em có yêu anh nữa thì anh cũng chẳng thể mờ phai. Và đường về nhà giờ này thật vắng lắm em ơi, hãy gọi cho anh khi em thấy chơi vơi. Em như một viên đá quý trời ban phước ngọc ngà xanh. Niềm tin sót lại là chiếc chìa khóa vào nhà. Anh ơi, áo em mới xong nè, đẹp chứ? Vậy là có áo bằng cặp rồi ha. Người yêu em tặng mà. Người yêu? Anh có tặng em hả? À không, bạn em tặng thôi. Bạn là bạn, đâu ra sự nhầm lẫn giữa người yêu được hả My? Em nói là bạn mà, cái anh này. Vậy từ người yêu đâu ra? Đủ rồi nhá, cho dù tôi có người yêu đi chăng nữa, anh có bằng họ chưa? Anh đủ để lo cho tôi chưa? Hay chỉ biết đi làm rồi thôi? Vậy thì em yêu anh chỉ vì vật chất hay sao My? Đúng vậy đó, yêu tôi là phước phần của anh rồi, còn không biết cảm ơn, ở đó mà còn lớn tiếng nữa hả? Tôi chỉ cần sự ngọt ngào, ok? Vậy thì chứ sinh giờ anh thương em có hiểu đâu? Hay là em chỉ nghĩ tới mấy cái vật chất thôi? Anh chưa bao giờ để em buồn cả. Đúng rồi, anh không giàu về vật chất, nhưng anh giàu về tình cảm. Em có bao giờ hỏi anh đi làm gì có mệt không? Đã bao giờ chưa? Chưa bao giờ. Nếu thời gian quay về đây, liệu trái tim kia có đổi thay? Sẽ có còn từng ngày ấm em, mối tình vẫn đắm say. Before you go and walk away, yeah, you gotta know where you're going.
gửi bản hát về bãi về chơi thôi. Anh em bóp cho anh em bro nha. Anh em bóp cỡ này, anh em bro cỡ nào?